này tươi. Gốc cây là thế nào? Nó bằng gốc cây. Anh nhỉ? Cấm chạy đi rồi à? Máy nước sôi rồi. Con này 2.4 à? Máy granite đi chứ. Ui, phải lấy cái gậy chống. Sợ đấy anh nhỉ? Vì mất một bên, nó có hai bên thì sao chứ? Chết một bên nên không chống được, bây giờ chống cái gậy lên. Gãy. Đâu nó đụt vừa đây rồi. Có cái tài khoản nào của chắc không bank không? Chuyển vào ấy, chuyển vào ngân hàng đầu tư, chuyển vào tài khoản ấy về một chút. Không, sao bank không có? Vì ngân hàng đầu tư thôi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.